rừng cây chá cổ nên thơ trong mùa rụng lá. Rừng ngập mặn rú chá ở xã Hương Phong, thành phố Huế đang vào mùa đẹp nhất khi hàng nghìn cây chá cổ thụ rụng lá, chờ ngày trổ bông. Hàng nghìn cây chá cổ thụ nằm trong rừng ngập mặn rú chá rộng hơn 5 hecta nằm bên phá Tam Giang, đối diện cửa biển Thuận An ở thôn Thuận Hòa, xã Hương Phong đang vào mùa rụng lá, chờ ngày trổ bông. Khu rừng ngập mặn này cách trung tâm thành phố Huế khoảng 10 km, là địa điểm được nhiều người yêu thích khám phá thiên nhiên tìm đến. Những ngày này, hàng nghìn cây chá cổ thụ rụng lá tạo nên một khung cảnh thơ mộng như trời Âu lúc tuyết rơi đóng băng cây cối. Cây chá là cây mọc tự nhiên ở vùng nước lợ ven phá Tam Giang. Loài cây này thân gỗ, thường cho hoa vào tháng 9, báo hiệu mùa mưa lũ sắp đến. Quần thể cây chá dày đặc rụng lá trắng tinh nằm xen kẽ bên rừng cây bần chua xanh ngắt. Những con kênh, mương nước nằm trong rừng ngập mặn rú chá là nơi sinh sống của các loài tôm, cá. Nắng nóng kéo dài, nhiều khu vực trong rừng ngập mặn rú chá khô hạn. So với mọi năm, hàng nghìn cây chá cổ thụ rụng lá, chờ ngày trổ bông sớm hơn. Một lão nông ở thôn Thuận Hòa bê cùng đàn trâu trong rừng ngập mặn rú chá. Khung cảnh đàn trâu gặm cỏ trong rừng ngập mặn rú chá lúc khô hạn được nhiều nhiếp ảnh gia tìm đến sáng tác. Với khung cảnh nên thơ, lại không bán vé, những ngày qua rừng ngập mặn rú chá được nhiều người tìm đến tham quan chụp ảnh. Một số cây chá cũng đã bắt đầu lên nụ chờ ngày trổ bông. Ông Nguyễn Ngọc Đáp, 79 tuổi, cùng vợ sống gần 40 năm trong rừng ngập mặn rú chá, nói năm nay cây chá rụng lá sớm, báo hiệu mùa mưa lũ có thể đến sớm hơn mọi năm. Hàng năm, vào tháng 9, cây chá thường trổ bông, song năm nay cây chá chắc nhiều khả năng trổ bông vào giữa tháng 7. Những năm qua, khu vực xung quanh rừng ngập mặn rú chá được trồng thêm dừa nước, bần chua. Theo quy hoạch, phân vùng rừng ngập mặn Cồn Tè, rú chá rộng 187 hectare sẽ nằm trong khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Tam Giang, cầu 2 rộng hơn 2.0002. Những cây chá rụng lá chờ ngày đâm chồi, trổ bông. Bông cây chá có màu vàng, mọc thành chuỗi ngắn. Quần thể cây chá rụng lá trắng tinh nằm lọt thỏm giữa rừng dừa nước, bần chua. Theo quy hoạch của thành phố Huế, trong tương lai rừng ngập mặn rú chá sẽ phát triển du lịch cộng đồng, bảo tồn thiên nhiên. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.